Hứa Khải sẽ lựa chọn ai, Vân Long, Dương Tử hay Đàm Tùng Vận? Câu trả lời thật bất ngờ. Chiến thuật sinh tồn như cá trạch của Hứa Khải đã được thể hiện trọn vẹn trong buổi phỏng vấn. Đối mặt với câu hỏi nguy hiểm đến tính mạng, Vân Long hay Dương Tử, anh khéo léo thêm vào một chi tiết bất ngờ. Tử vừa sợ vừa không sợ, vừa tránh làm mất lòng bạn diễn, vừa khơi mào bình luận trên mạng. Nghệ thuật cân bằng quyền lực hoàn hảo này chính là lá bùa hộ mệnh của ngành giải trí trước những cạm bẫy giao thông trong thế giới người lớn. Không có câu trả lời chuẩn mực, người ta phải linh hoạt điều chỉnh trong phạm vi an toàn. Trong buổi phỏng vấn đó, nụ cười của Hứa Khải là chân thật nhất, nhưng ánh mắt anh lại tràn ngập vẻ mặt, các anh thật táo bạo với những câu hỏi này. Ngay từ đầu, người dẫn chương trình đã bật mí Vân Long hay Dương Tử. Không khí lập tức đông cứng, như thể ai đó đột nhiên hỏi, anh kiếm được bao nhiêu? Tại bàn tiệc đêm giao thừa, suýt nữa thì nghẹn cả miếng ăn. Hứa Khải vẫn thản nhiên, nhếch mép cười, mời Vân Long một chỗ, rồi ném nhân vật Tử vào như một quả trứng phục sinh nửa sợ, khiến cộng đồng bình luận xôn xao. Những ai không hiểu thì nghĩ anh ta đang đùa, nhưng những ai hiểu thì hiểu rằng đây chính là chiến thuật sinh tồn như cá trạch của Hứa Khải, trơn tuột và không thấm nước. Thành thật mà nói, cách tiếp cận của Hứa Khải phản ánh sự xảo quyệt mà tôi từng sử dụng khi được hỏi, bạn thích giáo viên nào nhất? Khi viết bài luận, không giáo viên nào có thể bị xúc phạm, và không ai có thể được ưu ái tuyệt đối, lựa chọn duy nhất là giữ thái độ, tôi thích tất cả. Chiến thuật của Hứa Khải thậm chí còn ấn tượng hơn, bao gồm cả Vân Long, Dương Tử và Đàm Tùng Vân. Anh ta thậm chí còn nói thêm, đối với trải nghiệm phòng thoát hiểm thông thường, hãy chọn Tử và Tùng Vân, đối với phòng thoát hiểm siêu đáng sợ, hãy chọn Vân Long. Cơn lốc hành động này có thể so sánh với vòng bảng World Cup, ai vào được và ai ra về đều phụ thuộc vào sự ứng biến và một chút siêu hình học. Bạn có thể nói anh ấy rất khéo léo, và điều đó chắc chắn thú vị, nhưng nó giống như sự khôn ngoan sinh tồn được mài giũa bởi một người đã thành công trong ngành giải trí. Những câu hỏi trắc nghiệm trong ngành giải trí trong nước không phải là lựa chọn, mà là cạm bẫy. Nhớ lại những nghệ sĩ đã bị hủy hoại bởi việc chọn phe trong nhiều năm qua, mỗi người lại bi thảm hơn người trước, Hứa Khải có lẽ đã cân nhắc hậu quả. Suy cho cùng, cơn sốt đường của người hâm mộ cũng giống như nỗi lo lắng của người hâm mộ về việc thắng hay thua. Cảm xúc có thể khiến lượt tìm kiếm thịnh hành tăng vọt, nhưng chúng cũng có thể đẩy một nghệ sĩ vào vũng lầy chỉ sau một đêm. Cân bằng nước của Hứa Khải được xử lý một cách hoàn hảo, không làm ai thất vọng cũng không làm mình thất vọng. Về mặt kỹ thuật, nó tương tự như chiến thuật phòng ngự, chặn, không cướp của các cầu thủ NBA. Thực ra, đằng sau lối chơi hoàn hảo của Hứa Khải là những nguyên tắc sinh tồn của ngành giải trí. Mặc dù khán giả liên tục hô hào, chân thật, nhưng đến lúc cần thiết, những ai dám lên tiếng và hành động thường chỉ trở thành bia đỡ đạn cho giao thông. Cách tiếp cận, tất cả vì một, của Hứa Khải vừa là một sự thỏa hiệp thực tế, vừa là một sự tự vệ khéo léo. Hãy xem anh ấy và Vân Long cùng nhau quay phim, tình anh em của họ dường như không hề lay truyền. Sau đó, anh ấy và Dương Tử trò chuyện vui vẻ, và phần bình luận từ lâu đã trở thành nơi thân thiện với gia đình. Ngay khi Đàm Tùng Vân xuất hiện, bầu không khí trở nên không ai bị bỏ lại một mình. Cảm xúc của một vòng tròn người hâm mộ còn khó nắm bắt hơn cả một cuộc chạy tiếp sức 800 mét, đằng sau mỗi cái tên là một cuộc giằng co vô hình. Nghĩ xa hơn, những câu hỏi trắc nghiệm trong bài phỏng vấn này không khác mấy so với cuộc sống thường ngày của chúng ta. Sếp hỏi, con sẽ làm thêm giờ hay đi công tác? Bố mẹ hỏi, con sẽ thi cao học hay đi làm? Mỗi câu hỏi đều như một kế hoạch đã định sẵn, theo cách riêng của mình. Hứa Khải đưa ra câu trả lời rất trưởng thành, không cứng nhắc, mà linh hoạt và dễ thích nghi, không bao giờ làm mất lòng ai. Bạn có thể gọi anh ấy là người tinh tế, nhưng anh ấy đơn giản là hiểu rõ đâu là vùng an toàn. Ngành giải trí đầy biến động, với vô số tiền lệ. Cách tiếp cận hoàn hảo của Hứa Khải là sản phẩm của kinh nghiệm, bản năng và một tấm khiên bảo vệ trước những lời soi mói trên mạng. Một số cư dân mạng nói đùa rằng, hành động cân bằng của Hứa Khải là chuẩn mực của người lớn, ai mà không có chút kỹ năng xã hội nào chứ? Đúng vậy, đặc biệt là khi giao thông và lợi nhuận giao thoa, làm sao có thể diễn tả được cảm xúc thật. Ai cũng ngầm hiểu điều đó, họ nói năng hoa mỹ trên sân khấu, nhưng mỗi người lại hành động theo cách riêng của mình ngoài đời.
Sự dí dỏm của Hứa Khải không chỉ bảo vệ bản thân mà còn giữ vững bầu không khí của mọi lần hợp tác và mọi bộ phim. Bạn muốn sự ngọt ngào, nhưng anh ấy không cho. Bạn muốn sự thiên vị, nhưng anh ấy luôn ở trong vùng an toàn của mình. Kiểu Hứa Khải này, dù ở nơi làm việc hay trên sân cỏ, đều là một chất bôi trơn thực sự cho đội nhóm. Mỗi câu trả lời đều là một màn cân bằng khó khăn. Nhìn lại, Hứa Khải và các cộng sự của anh, Dương Tử, Vân Long và Đàm Tùng Vân, giống như một đội bóng rổ tự chế. Mỗi người đều có phong cách riêng, sự phối hợp tốt có thể thổi hồn cho chương trình, nhưng sự phối hợp tệ sẽ không gây ra xung đột. Lựa chọn của Hứa Khải là giữ mọi người ở lại bàn, đảm bảo không ai bị bỏ lại phía sau. Trong trò chơi giao thông của ngành giải trí, liệu có ai thực sự chiến thắng? Nghĩ lại thì, chiến lược có tất cả của Hứa Khải thực ra là điều chúng ta đã thấy ở nhiều ngôi sao thể thao. Ví dụ, câu nói bóng gió của LeBron James, thần tượng của tôi là cả Michael Jordan và Kobe Bryant, đã nhận được tràng pháo tay từ khán giả. Giọng điệu của Hứa Khải, giống như chính anh, luôn để ngỏ một lối thoát. Đôi khi, cư dân mạng, như những thám tử đeo kính hiển vi, soi xét từng biểu cảm của Hứa Khải, cố gắng phát hiện mùi dưa trong từng lời nói. Nhưng Hứa Khải không chịu khuất phục và vẫn giữ vững lập trường. Khi gặp những câu hỏi nhạy cảm, anh dùng sự hài hước để xoa dịu tình hình. Khi người hâm mộ cố gắng thể hiện tình cảm, anh chỉ đơn giản là dọn dẹp bàn ăn. Bạn nói anh ấy không có cá tính, thực ra, anh ấy hiểu rõ rằng cá tính chẳng có giá trị gì khi đối mặt với tình huống giao thông. Quy tắc của ngành giải trí là phải tự bảo vệ mình trước, và kiềm chế cảm xúc cũng như thái độ. Sự kín đáo của Hứa Khải là cảm giác an toàn có được nhờ kinh nghiệm. Đôi khi tôi ghen tị với Hứa Khải, anh ấy sống cuộc đời mình như một trò chơi không hồi kết. Mỗi khi đối mặt với một câu hỏi đe dọa tính mạng, anh ấy đều xử lý nó một cách bình tĩnh nhất. Bạn nói anh ấy rất khéo léo, nhưng thực ra anh ấy biết cách xử lý những tình huống phức tạp một cách dễ dàng. Ngành giải trí là một mê cung rộng lớn, nếu không có sự định hướng, một bước đi sai lầm có thể dẫn đến một cạm bẫy. Cách tiếp cận của Hứa Khải rất giống với những gì chúng ta làm trong cuộc sống hàng ngày, tại nơi làm việc, ở nhà và trong các mối quan hệ xã hội. Ai mà chưa từng được hỏi câu hỏi tự vấn, bạn thích bố hay mẹ hơn? Ai mà chưa từng đắn đo giữa hai lựa chọn và cuối cùng chọn cả hai? Nhiều người cho rằng Hứa Khải quá giỏi trong việc giữ an toàn và thiếu chân thành. Nhưng khi anh ấy thực sự bị đẩy lên phía trước, ai có thể đảm bảo rằng sự trung thực sẽ không phản tác dụng? Trong thời đại này, bối cảnh truyền thông trực tuyến còn thách thức hơn bất kỳ đấu trường thể thao nào. Cách tiếp cận, bao hàm tất cả, của Hứa Khải không phải là một lối thoát, mà là một hình thức kiên trì khác. Người lớn cũng vậy, họ nói năng vòng vo, giữ thái độ điềm tĩnh, giữ vững sự hiểu biết của mình, và được người khác ngưỡng mộ. Cuộc chiến giữa giao thông và cảm xúc diễn ra hàng ngày. Hứa Khải đơn giản là không để mình trở thành nạn nhân của những người chứng kiến. Viết những dòng này, tôi đột nhiên muốn hỏi bạn trước màn hình, nếu bạn bị ném vào một tình huống như thế này với tất cả những lựa chọn bẫy này, bạn sẽ chọn gì? Chọn một trong hai lựa chọn sẽ là thảm họa, nhưng chọn tất cả sẽ có nguy cơ bị chỉ trích là gian xảo. Thực tế, trong thế giới người lớn, không có câu trả lời chuẩn mực nào cả.